Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Zatan Gaming của mình nhé. Đầu xuân năm mới thì mình sẽ lên video về Linh Tôn để cho anh em xem, cùng gọi là giải trí với một video gọi là đi đánh các ác mắc thủ nhá anh em nhé. Đấy, thì anh em có thể thấy là gần đây thì ác cai thì toàn chơi Linh Tôn thôi. Thì tại sao? Bởi vì là mình đang để ác cai Linh Tôn để bem những cái ác mà tử thủ mà họ muốn thủ câu giờ đến 2 phút đấy anh em ạ. Đấy, thế nên là mình mới chơi Linh Tôn. Đấy, thì ok, bây giờ thì đây cho anh em xem qua cái set bem các ác thủ đây nhá anh em nhá. Đây, niên đồng hành và hồi phục này. Đấy, kỹ năng và pet đây. Đấy, cái bộ kỹ năng của pet này thì anh em nhớ là làm sao phối hợp để cho nó phù hợp nhất với cái gọi là hướng mà anh em muốn đánh là được. Đây, ví dụ như là tăng tốc đánh đồng hành này, bỏ qua lé này. Đấy, những thứ mà cần thiết để khi đánh với những ác thủ này. Đấy, liên kích đồng hành nữa này. Đấy, ok chưa? Và bỏ qua lé tiếp này. Đấy, ok. Nói chung là cái này thì anh em có thể xem kỹ hơn tại cái video mà mình hướng dẫn chơi Linh Tôn rồi đấy. Mình đã từng làm một video hướng dẫn Linh Tôn gọi là cực kỳ chi tiết, gọi là gần 1 tiếng ấy anh em ạ. Thì anh em có xem lại video đấy thì anh em sẽ thấy được về cái phần chọn pet cho hệ Linh Tôn nhá anh em nhé. Ok, thì bây giờ thì không dài dòng nữa, vào danh thôi anh em ơi. Đấy, ở thời điểm hiện tại thì là do em cai là cũng đã thiếu cái thần khí gấu, một cái thần khí nói chung là nó đã làm đi mất cái độ cân bằng của cái game. Đấy, bởi vì những nhiều ác lấy và không lấy so với những ác tầm cũ như này ấy, thì nó chênh lệch khá là nhiều khi PK, bởi vì anh em trên này toàn chơi hồi phục thôi, nhất là cung kiếm là rất nhiều. Đấy, những anh em mà có và không có thì nó cũng chênh lệch sức mạnh cũng khá đấy anh em ơi. Đấy, trừ khi có những anh em có những gọi là đồ khác mà nói chung là cũng phải cực kỳ khéo thì mới gọi là đánh gọi là gần gần ngang mấy cái súng gấu đấy nhá anh em nhá. Ok, thì hôm nay thì mục tiêu là đánh những cái ác tử thủ. Đấy, cái ác tử thủ hướng đến thủ 2 phút thì thường thì họ sẽ cầm, một là cầm cờ này, hai là cầm vòng ma thời không, đấy, ba là cầm cái cân. Đấy, có 3 cái thần khí đấy nhá, là những ác tử thủ hay dùng. Đấy, ví dụ như ác này thì như là chuyên thủ bằng cờ này anh em này. Đấy, hiện tại là anh em có thể check xem là họ có cầm thần khí gấu không ở cái dòng giảm sát thương cuối cùng. Đấy, nếu mà không có thì là không có, thì là không cầm nhá anh em nhá. Đấy, ok chưa? Đây, mình sẽ test ác này đầu tiên, vì ác này là chuyên cầm set thủ rồi. Tí mình sẽ check dần để xem những ác nào cầm set tử thủ nữa thì mình múc nhá anh em nhá. Đấy, để xem là hôm nay là có những ác nào có thể thủ được em cai không. Ok, Linh Tôn bem tanh này, Deadly thì đây, check qua bay cho anh em xem nhá. Đấy, hiện tại thì em cai là đang để set này là đang 4300B này, ác kia thì là 5k3B này. Đấy, bỏ qua liên 69%. Đấy, những cái chỉ số mà gọi là có thể giảm được đam của cái hệ Linh Tôn này. Đấy, hồi phục của ác kia thì là gần 9%, đồng hành giảm sát thương là 75%. Đấy nhá, nói chung là cũng khá là ưu tiên thủ đồng hành rồi đấy. Mình bật tăng tốc chưa nhỉ? Chưa đúng không? Ok, đây để xem là trận đầu tiên sẽ như thế nào đây. Đây, và họ đang cầm thêm một cái phân thân và thêm cái cờ kia. Đấy, nói chung là sau khi đã hiện cái đầu lâu màu xanh này rồi thì gần như là một cái án tử cho ác kia rồi. Đây, một ác tử thủ bình thường anh em cầm cung kiếm nói chung là rất ngán đánh luôn. Khi mà đã gặp một cái ác cầm cờ mà máu nó hơn 5000 B này thì anh em không muốn đánh luôn. Đấy, nhưng mà đã bị tiêu diệt trong tầm gọi là được 1 phút chưa nhỉ? Đây nhá, cái bộ mình cầm thì đây. Đấy, bộ cơ bản này thôi, không dùng xe mô tô bởi vì mình dùng cái xe trong cái event Halloween. Nói chung là nó đốt máu khi máu của địch về thấp. Nói chung là dùng cái này thì cũng không phải là dễ dùng nhá anh em nhá. Nếu mà anh em mà yếu đam mà dùng cái này thì không khác gì gọi là chấp xe luôn. Đấy anh em ạ, phải gọi là đam của anh em phải đảm bảo là một lượng đam cực kỳ khỏe.
để anh em dồn thật nhanh, còn không thì là coi như cái xe này phế luôn đấy anh em ạ. Nói chung là cái xe này anh em thấy rất ít người dùng, nó là như thế, nhưng mà trong trường hợp này mình dùng đánh tanh thì lại thấy khá là kinh đấy. Đây nhá, cho anh em xem lại trận này này đấy. Nói chung là máu gọi là gần như tụt không phanh luôn anh em ạ. Đấy. Một ác 5300B giảm sát thương đồng hành 75%. Đấy. Ok, tiếp anh em ơi, để mình lướt xem là có những ác nào mà hay chơi thủ nữa. Đấy, để xem là cái lượng ví dụ né và hồi phục cao cao là có thể thấy dấu hiệu ngay anh em ạ. Đấy. Sữa mà. Sữa né 249 này, hồi phục 10 chấm này. Đấy. Thần khí là đang không cầm gấu này. Đấy. Và những cái dấu hiệu nhá anh em nhé. Đấy. Và các chỉ số thủ cao như là kháng bạo cao này, bỏ qua liên, bỏ qua phản thì hơi thấp này. Chắc là đang dồn cái gì đấy rồi. Đánh thương giảm sát thương 89% mà. Thủ kiếm à. Đồng hành giảm sát thương 50%. Đấy. Những cái ác đây lé 249. Đây như là một set nửa tanh nửa đam mà. Bỏ qua lé cũng khá cao. Ok. Chưa biết là có phải là một set thủ hay không, nhưng mà cứ đánh đang nhá anh em nhá. Đấy. Tầm này thì anh em ra cái thần khí kiều rất ít anh em chơi tử thủ nữa. Đây. Lại vớ ngay một cái ác thủ cầm cờ và một con phân thân nữa. 17 giây. 17 giây anh em có thể gọi là hạ sát một cái ác tử thủ 5000B. Đấy. Quá kinh. Mình cũng nghĩ là một cái lượng đam nó sốc kinh khủng như thế anh em ạ. Đây, một ác né hồi nữa. Kiếm mà né hồi thì khả năng là cũng tử thủ rồi. Tử thủ rồi thì đây, để xem mà cái lượng thủ đồng hành có cao không? 47% này. Bỏ qua liên kích 60%. Đấy, nói chung là giảm sát thương đồng hành đối với giảm bên linh tôn thì cũng chả ăn thua nhá bạn. Đấy, chủ yếu là bỏ qua liên kích thôi. Đấy. Bỏ qua liên kích mà không cao thì cũng ấy thôi. Đây nhá, làm một phát nữa này. Đây, những cái ác tử thủ đây. Nào thì ếch này, nào thì phân thân này. Đấy, phi thuyền này. Riêng cái con ếch này thì nó lại câu được khá nhiều nhá. Nhưng thì chắc là cũng chỉ tầm 5 giây nữa là đi thôi. Đấy, ok, vẫn chưa gọi là vượt qua được 1 phút này. Đây, một ác linh tôn nhưng mà lé tận 278%, hồi phục 11 chấm. Đồng hành giảm sát thương 81%, kháng bạo 4k3. Đấy. Nói chung là một set thủ chuẩn 2 phút rồi nha em. Bỏ qua liên kích 34% thì hơi thấp nhá. Cái này là ham lưng vào lé này. Đấy. Ok. Thì để xem là một ác linh tôn thủ tử thủ như thế này thì chịu được tầm bao nhiêu giây. Và đang xem là họ cầm đồ chơi gì. Lại một cái cờ nữa anh em ơi. Lại một cái cờ nữa nhá. Hiện tại đang cầm con long nanh, đây là con mèo ma thuật đấy nhá bạn. Ok. Thêm tầm 5 giây nữa. Đấy, vẫn chưa qua được 1 phút nhá. Đấy. Ok, để xem dưới này liệu còn sót ác nào châu không. Bởi vì trên này cũng khá là ít anh em tử thủ. Đấy, thế nên là tầm này kiếm được 10 ác để đánh thì là cũng hơi khó nhá anh em nhá. Đấy, khả năng là hết rồi đấy. Bây giờ check thì cũng hơi lâu ấy chứ nhở. Một ác né 233%, nhưng mà lick này cái này đang cầm súng ấy rồi. Súng gấu rồi, nếu mà tí mà không còn thì mình sẽ test sau nhá. Đây, một ác cung 4k9B, hồi phục 9%. Đấy. Kỹ năng giảm sát thương 23 này, đồng hành giảm sát thương 73% nhé. Kháng bạo 5k4, nói chung là cũng khá là kinh. Đấy. Né 236. Đấy.
chung là đây là một ác tử thủ tiếp theo. Đấy, như này thì để xem là có trụ được không nhá. Đây đã là gặp một đối thủ cầm cân. Đấy, nãy giờ là gặp toàn đối thủ cầm cờ thôi anh em ơi. Đấy, cầm cân này thì lượng đam trả lại thì nó sẽ gọi là có hơn một chút xíu. Đấy, đã chết sau 30 giây. Cái gì vậy ta? Đây là một ác kiếm bình thường rồi. Đây tiếp tục là một ác tử thủ. Đấy, bỏ qua liên và bỏ qua phản rất là cao, kháng bạo 4.700 cũng khá là cao rồi. Đấy, kỹ năng giảm sát thương gần 60% này, đồng hành giảm sát thương 85% nhá anh em nhá. Đấy, ok, đã có nhắm vào giảm đồng hành, nhưng mà để xem là lượng đam. Đây, một ác thủ bằng vòng ma thời không. Đấy, gặp nói chung là cũng đa dạng luôn anh em ơi. Đấy, nhưng mà ác này thì cũng có khá nhiều đam, bắn em cai nói chung là tí chết nếu mà em cai là không có kỹ năng thủ nhá anh em nhá. Đấy, ui một giọt nữa chết luôn anh em ạ. Đấy, cung thì bắn trả ngược lại đam thì nó rất là nhiều. Đấy, đôi khi là nửa tù nửa đam nên là rất là khó chịu anh em nhé. Đây mình thấy một ác kiếm, nói chung là không phải mắc thủ lé nhưng mà các chỉ số thủ rất là cao, bộ qua liên bộ qua phản này. Đấy, khá là cao này. Đánh thường giảm sát thương 60% này, giảm sát thương liên 97 này. Đấy, kỹ năng giảm sát thương 80% này, đồng hành giảm sát thương 51%. Nói chung là giảm đồng hành hơi ít. Đấy, nhưng mà đánh có nên đấm ác này không nhỉ? Từ từ đã nhá, kiếm xem còn ác tử thủ nào khác không. Đây, một ác nỏ lé hồi à. Nỏ né hồi này thì chắc chắn là tử thủ ấy nhá mày. Nhưng mà bây 4.000 thì hơi bé. Khả năng quạt cái là đi rồi nhá bạn. Đây, ở trên này thì có ác NG này. Đấy, rất hay thủ ấy luôn này, rất hay tử thủ luôn nhá. Né 290%. Nói chung là quá kinh. Né đến từ phụ ma 61%. Thì 61% thì cũng chưa phải là một set full né anh em nhé. Một set full né của anh em có thể lên đến tầm 80% thì phải. Đấy, mình nhớ không nhầm là thế. Còn đây, một ác né 290%, hồi phục 10.43. Ok chưa? Đấy, đồng hành giảm sát thương thì đâu nhỉ? 52% thôi này, bỏ qua liên kích đâu. Bỏ qua liên kích 70%. Đấy, nói chung là cũng khá là căng nhá. Để xem là liệu có ác nào gọi là thủ châu không. Đây, một ác thủ bằng cờ. Đấy, cánh trăng. Đấy, và xe mô tô nhá anh em nhá. Ok, có thể thấy là qua 1 phút rồi nhưng mà ác này cũng khá là trâu này. Đấy, cái lượng hồi phục anh em nhìn cái thanh máu nó cứ lên cọc một đấy anh em ạ. Ok. Đấy, nói chung là từ nãy đến giờ thì là ác này là sống được lâu nhất trong tay em cai. Đấy, đã sống được tầm 1 phút 30 mấy giây. Đấy, khá là trâu. Bởi vì cái lượng hồi phục trông nó hơi ảo giác một chút. Với chủ yếu là cái gì nữa nha, cái né ấy, lé 290% ấy anh em ạ. 290%. Đây nhá, bỏ qua lé của em cai trong cái set này mới được 265%. Đấy, mà nó chia cho đồng hành thì cũng chỉ được 0,4% từ cái bỏ qua lé này thôi. Nghĩa là nó chưa được tầm 130 đâu, chắc chỉ được tầm 120% lé cho đồng hành thôi. Nên là lượng đam nó bị gọi là chỉ tiêu khá nhiều. Đây, có bánh bao nữa, hình như cũng hay thủ lé đây. Đấy, bánh bao này xem nào, bỏ qua liên kích 49% này. Hồi phục, giảm liên, giảm phản, kỹ năng, đồng hành giảm sát thương. Nói chung là thủ gọi là
đa hệ túm na túm lum đấy. Nói chung là thủ cũng nhiều ấy. Đây là một set thủ phản kích hồi phục, khả năng là cầm con chó máy rồi. Đánh xem nhá. Đây, chó máy và cầm cân và cầm cánh mặt trăng đấy. Nhưng mà lại cầm thêm cả con cáo để thủ á. Không biết để làm gì nhỉ? Không biết cái set này của bánh bao là đang tính làm cái gì. Đấy, nói chung là thủ thì cũng không trâu lắm. Đây, ở trên này thì đa số là còn 2 ác thủ ở trên này thì phải. Đấy. Còn 2 ác này thì còn đúng 2 lượt nhá anh em nhé. Đấy, trên này thì toàn mấy ác là để kiểu nửa thủ nửa đam rồi. Thì mình sẽ đây, tấm ác này trước đi. Xem nào. Bỏ qua liên 42%, bỏ qua phản kích 105%. Thằng kiếm nào chọc nó mà là nó bỏ qua phản kích 105% vậy. Kỹ năng giảm thương 84%, đồng hành giảm thương 42%. Đấy, nói chung là một ác thủ từ thủ nhưng mà không nhắm vào thủ đồng hành mà là thủ kiếm. Đấy. Nhưng không sao, đã là gọi là một set gọi là full thủ thì mình phải đấm thôi. Phải đấm rồi nhá. Đây, nhìn cái con pet này đã biết thủ rồi đấy. Cân này, đấy, xong lại còn phân thân này. Nói chung là mấy con hàng này quá quen thuộc rồi. Nhưng khả năng là không chống đỡ nổi. $40 giây ra đi. Đấy. Anh em ạ. Đây, còn một gọi là nhân tố cuối cùng. Đấy. Lé 269%, hồi phục 9 chấm. Đấy. Kháng bạo 4k5, bỏ qua liên kích 23% á. Lại ưu tiên thủ hệ khác hơn à? Thủ mỗi thứ một tí à? Lại thủ mỗi thứ một tí này thì là chắc chắn là không thủ được rồi. Đang thủ pháp sư nào à? Đang đợi pháp sư nào đánh thì phải anh em ơi. Không biết pháp sư nào nhỉ? Đấy. Thì ok, còn một lượt thì làm nốt trận nhá anh em nhá. Đấy. Làm nốt trận đến Pikachu. Pikachu đây thì 270% lé thì là biết là một set thủ rồi anh em ơi. Hiện tại thì Pikachu đang thủ bằng vòng ma thời không này. Đấy. Gì nhỉ? Cánh trăng này. Đấy. Thêm một con xe nữa nhá. Khá là trâu này. Cái gì nhỉ? Pikachu là máu gần 6.000 nên là cái con phân thân của Pikachu nói chung là giết rất mất thời gian này. Có thể nói là nó tồn tại gần hết cái thời gian chờ của nó luôn. Đây. Ok, sau khi cái đầu lâu xanh đã xuất hiện thì gần như là một cái vé án tử dành cho Pikachu rồi. Đấy anh em ạ. Đợi ngày chết thôi. Đấy. Ok. Nói chung là đấy là sức mạnh của gọi là Ninh Tôn khi đánh nhau với những cái ác mà tử thủ. Nếu mà em cai ở cung nhá anh em nhé, ở cung kiếm gì đấy thì anh em đánh với mấy cái ác tử thủ này chắc chắn đánh 10 ác thua về 8 ác anh em ạ. Đánh không mất máu chứ nếu mà ở cung nhá. Đấy, bởi vì bây giờ thì gặp lé mấy ác lé 300% thì bắn không xi nhê nha, bắn không kịp. Đấy. Chung xong lại còn bị khắc chế bởi cái cờ nữa anh em ạ. Đấy. Cái cờ đấy thì khắc chế cả cung cả kiếm luôn, lượng đam giảm đi rất nhiều, khắc chế cả đồng hành luôn. Nhưng mà trong cái trường hợp mà cái set bui này của Akai thì lại vẫn gọi là thừa đam đấy, để giết những cái ác đấy nhá. Ok, nói chung là mấy cái ác này thì là toàn là để nửa đam nửa tanh rồi. Đây là một ác phản kích hồi phục rồi đấy, thế nên là mình cũng xem qua một lượt là thấy là đấy, vừa tầm 10 lượt, vừa tầm 10 ác luôn anh em ạ. Và không ác nào gọi là từ thủ được. Đấy, có những đối thủ gọi là thủ 270, 200 bao nhiêu né đấy. Và giảm sát thương đồng hành gọi là 85, 90% vẫn không ăn thua anh em ạ. Đấy. Ok, cách duy nhất để gọi là
chống đỡ được cái lượng đam của em cai, đó chính là chơi set đam đấy, và bắn em cai chết trước khi em cai gọi là hạ gục được đấy. Ok chưa anh em? Đấy thì nếu mà anh em muốn xem lại cái set này thì đây cho anh em xem lại nhá. Đó. Ok chưa? Thức tỉnh nghề nghiệp đây. Đấy, nâu dư hẳn 1k cuộn chơi em cộng này. Chơi game cỡ đấy luôn mà. Thiên phú đây. Đấy, chấp hẳn 4k thiên phú không điểm cộng này. Mà thấy nha bạn, nghĩa là cái set này nó đã từ rất lâu rồi nhá anh em nhá. Từ rất lâu rồi đấy. Tầm 2-3 tuần trước rồi mới cập nhật lại. Ok chưa nha? Đây, thiên phú đây. Đấy, cho anh em gọi là thích đi đục tanh nhá. Đấy, ok chưa? Đấy, Ninh Tôn mình lượng đam mới như này. Xác định rồi anh em ạ. Nếu mà em cai ở cung ấy, đảm bảo đánh 10 ác phải thua 8 ác. Trong những cái ác ban nãy đánh không chết đấy nhá. Đánh không chết thì sẽ bị xử thua thôi. Đấy. Bộ gì nhà tướng tinh đây. Đấy. Thủ hộ linh này, vẫn là con thần linh thủy triều đấy nhá. Đấy. Pet, một con pet chơi từ chơi cung mang sang chơi luôn. Đấy, đam gọi là vẫn bạt ngàn nha anh em nhé. Đấy, con ong này nói chung là chơi cũng khá là hợp nên là nó cũng không phải yếu đâu anh em ơi. Con ong này không phải yếu đâu nhá. Đồ chơi thì cái quan trọng nhất mà anh em phải có đó là cái búa này nhá. Không có cái búa này thì đam của anh em vẫn có nhưng mà nó sẽ không giết được ác nào đâu. Đấy, nó đam nó bé hơn rất nhiều. Đấy, cái búa này nó là cũng gọi là một linh hồn của cái bư này. Đấy, của cái build này nhá anh em nhá. Đấy, con đường thông thần thì anh em cứ lấy liên kích đồng hành là được. Đấy, ok chưa? Ok nha anh em nhá. Đấy, thì anh em nào xem đây nhớ để lại cho mình một like, subscribe nhá. Và anh em nào cần build hệ, chỉnh hệ hoặc là đổi hệ mà gặp khó khăn quá hoặc là chưa tối ưu được đồ đạc gì trên app của anh em thì nhớ liên hệ qua mình nhé anh em nhé. Ok, chào tạm biệt tất cả anh em.